Chào mọi người đã đến với kênh Thỏ Đi Thôi. Ở tập trước chúng ta đã cùng nhau vượt gần 8.000 km với hãng bay Emirates để đến với nước Nga vĩ đại. Chúng ta đã cùng khám phá trái tim của nước Nga, đó chính là quảng trường đỏ, cùng nhau tìm hiểu về biểu tượng của nước Nga, nhà thờ Thánh Basil hay là lang thang ăn kem trong trung tâm thương mại GUM. Và hôm nay mời mọi người tiếp tục chuỗi hành trình 23 ngày khám phá nước Nga cùng Thỏ nha. Chào buổi sáng cả nhà. Hôm nay Thỏ sẽ dẫn mọi người khám phá một công viên hay còn gọi là triển lãm thành tựu kinh tế quốc dân. Nghe triển lãm vậy thôi chứ thật sự là nơi đây được mệnh danh là thành phố trong lòng thành phố, bởi vì cái diện tích của nó là gần bằng quận 4 của thành phố Hồ Chí Minh lúc mà chưa sáp nhập á. Thời tiết ở Moscow đã chạm 0 độ, mặc áo giữ nhiệt thì cơ thể sẽ không cảm thấy lạnh, nhưng mà hai cái tay của mình rất là buốt luôn, là mặc dù đã đeo găng tay rồi đó, nhưng mà thật sự là lần đầu đến Nga nên mà mình cũng hơi chủ quan, chỉ sử dụng cái găng tay bình thường thôi chứ không phải là loại găng tay giữ nhiệt. Nên là các bạn chú ý là đến găng tay thì mình cũng phải là sử dụng cái loại găng tay giữ nhiệt thì mới có thể chịu nổi cái bút lạnh ở Nga nha. Và còn một vấn đề là đối với điện thoại hay thậm chí là cục sạc dự phòng, khi mà mọi người sử dụng để quay chụp bên ngoài nhiều nhiệt độ dưới 0 độ C á, thì rất là mau tuột pin, mà tuột pin rất là nhanh luôn. Nên là mọi người hãy cất điện thoại vào trong túi áo phao giữ ấm cho cái điện thoại, khi nào mà mọi người cần sử dụng thì hãy lấy ra nha. Chào mọi người đã đến với công viên VDNK. Thì từ trạm metro á, để đi vào đến cổng của VDNK cũng mất khoảng 1 cây số á mọi người. Mà đúng là Nga là đất nước lớn nhất thế giới nên là không có gì ngoài đất, nên là mọi công trình ở Nga đều rất là to lớn. Mọi người muốn đi du lịch tự túc Nga thì phải chuẩn bị cho mình một cái đôi chân thật là khỏe nha, bởi vì mỗi ngày á, sẽ đi bộ rất là nhiều luôn. Mình sẽ giới thiệu sơ sơ về VDNK nha. VDNK rộng hơn 300 hecta, được xây dựng từ năm 1939. Mục đích ban đầu của nó cũng chỉ để là khoe với thế giới về nền nông nghiệp và công nghiệp hùng mạnh của Liên Xô. Mỗi nước cộng hòa trong Liên Xô như là Ukraine, Belarus hay là Armenia đều có một cái cung điện gọi là Babylon riêng ở đây để trưng bày sản vật của mình. Vì thế mà đi dạo VDNK giống như là đi xuyên qua 15 nước cộng hòa vậy. Thì sau khi mà Liên Xô tan rã thì VDNK rơi vào cái khủng hoảng. Các cung điện lộng lẫy ở đây bị biến thành kiosk bán hàng. Và từ năm 2014, chính quyền Moscow đã dẹp bỏ chợ trời và tu sửa lại toàn bộ và biến nó thành không gian văn hóa giải trí đẳng cấp như các bạn thấy bây giờ. Ở ngay trung tâm VDNK xa xa kia chính là cái đài phun nước tình bạn hữu nghị các dân tộc, gồm 16 bức tượng cô gái cao 4 mét làm bằng đồng và dát vàng ròng bên ngoài tượng trưng cho 16 nước thời Liên Xô cũ. Nhưng mà vào mùa đông á, thì ở đây mọi người sẽ cải tạo thành sân trượt băng nên là mình sẽ không có thấy được cái đài phun nước đó nữa. Tối đến thì người Nga trượt băng ở đây đông lắm nên là tối mình sẽ quay cho mọi người xem nha. Mỗi một cái gian hàng triển lãm trong này, hay mình còn gọi là cái cung điện á, bởi vì nó to lớn và vĩ đại lắm, thì không biết là qua máy quay của mình thì mọi người có thấy nó to lớn vĩ đại không, chứ thật sự là đứng ở đây mình cảm thấy mình giống như là người tí hon á, bởi vì mỗi cái cung điện này chính là cái triển lãm thành tựu của mỗi nước trong khối Liên Xô cũ. Mọi người có thể chọn vào bất kỳ nơi nào để tham quan nha. Và các pavilion này hoạt động dưới danh nghĩa là trung tâm thương mại và triển lãm, chứ không phải là thuần túy chỉ là bảo tàng thôi. Nên là mục đích chính của họ là quảng bá đất nước và bán hàng, nên là họ luôn mở cửa chào đón khách tự do, nên là vào đây sẽ không tốn phí. Như là tòa pavilion số 18 là của Belarus sẽ trưng bày bán những cái quần áo, mỹ phẩm. Còn đối với tòa pavilion số 68 là của Armenia sẽ trưng bày về rượu, trang sức và còn nhiều tòa lắm. Nhưng mà mình sẽ dành thời gian để đến với một số nơi nằm tại VDNK luôn, nên là mình sẽ không có vào các tòa của các quốc gia này mà sẽ chỉ đi dạo bên ngoài thôi. Mà thật ra là đi dạo bên ngoài ngắm những cái kiến trúc vĩ đại này cũng đủ choáng ngợp và tốn khá thời gian á mọi người. Và nằm trong tận cùng bên trong của công viên VDNK chính là trung tâm hàng không vũ trụ Cosmos. Xa xa các bạn có thể thấy trước Cosmos chính là niềm tự hào lớn nhất của lịch sử hàng không vũ trụ Nga, tên lửa Vostok. Thì vào năm 1961 thì con tàu này đã đưa nhà du hành vũ trụ Yuri Gagarin trở thành người đầu tiên bay vào không gian, mở ra một cái kỷ nguyên chinh phục vũ trụ cho loài người. Vào thời điểm đó, sự kiện này là một cú tát giáng mạnh vào niềm kiêu hãnh của người Mỹ trong cuộc chạy đua vào không gian. Vostok chính là minh chứng của trí tuệ đỉnh cao của Liên Xô. Nhưng thật ra đây chỉ là mô hình một thôi, nhưng có thể nói là đúng với từng chi tiết của con tàu Vostok. Còn tại sao nó chỉ là mô hình mà không phải là cái mà đã bay vào vũ trụ năm đó, thì các bạn nào mà có tìm hiểu về vũ trụ á, thì sẽ biết là tên lửa đẩy khi mà bay lên sẽ tách tầng và rơi xuống cháy trong khí quyển. Và chỉ có cái khoang nhỏ xíu gọi là viên nang chứa Gagarin là quay về thôi, nên là không thể nào có một cái quả tên lửa nguyên vẹn như thế này sau khi mà bay và quay trở về được. Còn đây chính là máy bay Jak-42, nhìn nó giống như là một chiếc máy bay chở khách thôi đúng không? Nhưng mà đây chính là chiếc máy bay đã thiết lập kỷ lục thế giới về bay đường dài không nghỉ cho hạng cân của nó, từ Moscow đến Chita gần 5.000 km. Và đây không phải là mô hình mà chính là hàng thật. Và năm 1981 nó đã được đưa về đây nghỉ hưu và không bao giờ cất cánh nữa.
Còn đây là chiếc trực thăng Mi-8, cũng là hàng thật nha. Và Mi-8 chính là loại trực thăng được sản xuất nhiều nhất trong lịch sử loài người và hiện hơn 100 quốc gia trên thế giới đang sử dụng chúng, và trong đó có Việt Nam mình. Nó đại diện cho sự nồi đồng cối đá bền bỉ khủng khiếp của công nghệ Nga. Chúng ta sẽ tiến tới cổng của trung tâm hàng không vũ trụ Cosmos. Chỉ là cái cổng thôi, có cần phải to như vậy không? Và vào đây thì các bạn sẽ phải mua vé tham quan. Giá vé lúc mình đi là 700 rúp một vé. Bước vào đây như bước vào thiên đường của vũ trụ, của trí tuệ siêu phàm của nhân loại. Nhưng mà ít ai biết là tòa nhà này đã có những cái thăng trầm lịch sử biến động liên tục. Tòa nhà này thì ban đầu không phải là dành cho vũ trụ. Nó được sinh ra vào năm 1939 để trở thành nơi trưng bày máy cài nè. Đến năm 1967 thì để kỷ niệm Liên Xô chinh phục vũ trụ, người ta đã dọn máy cài đi thay bằng tên lửa, vệ tinh, và cái tên Cosmos bắt đầu từ đây. Nhưng mà đến năm 1991 khi Liên Xô tan rã thì thời kỳ đen tối của nơi đây mới chính thức bắt đầu. Nơi thiêng liêng về niềm tự hào của người Nga lại biến thành một cái chợ hỗn độn, thậm chí là những bữa tiệc ăn chơi nhảy múa thâu đêm suốt sáng của các thanh niên nhảy múa điên cuồng, dùng chất kích thích trong ánh đèn laser và khói thuốc ngay bên cạnh chân dung của Yuri Gagarin. Đây được coi là biểu tượng của sự sụp đổ của giá trị cũ. Nhưng mãi đến năm 2018, cơn ác mộng đó mới qua, bởi vì chính tổng thống Putin đã cho trùng tu và đích thân khánh thành lại nơi này để biến nó thành trung tâm bảo tàng vũ trụ hiện đại như là ngày nay. Mọi người có thấy cái quả cầu nhỏ bé có 4 cái râu kia không? Thì đó chính là Sputnik 1. Nhìn nó đơn giản như đồ chơi vậy ha, nhưng mà nó chẳng làm gì ngoài cái việc là bay vòng vòng trên trái đất và kêu bíp bíp. Nhưng mà chính tiếng kêu bíp bíp đó vào năm 1957 của Liên Xô lại trở thành một cái nỗi nhục cực kỳ lớn đối với người Mỹ trong cuộc chạy đua đưa vệ tinh lên quỹ đạo. Và chính vì thế mà Sputnik trở thành một cái động lực ghê gớm đối với người Mỹ. Để rồi nếu như không có Sputnik, con người ngày nay cũng không thể có định vị GPS, rồi từ đó hình thành nên Google Maps chỉ đường, hay là Sputnik chứng minh rằng là con người có thể đặt một cái trạm phát sóng lơ lửng trên trời. Nên là ngày nay chúng ta có hàng ngàn vệ tinh viễn thông, nhờ đó mà mọi người mới có thể gọi video call quốc tế với nhau nè, xem bóng đá trực tiếp, và mọi người có thể xem YouTube của thỏ trên điện thoại ở bất kỳ đâu. Hay nếu là không có Sputnik mở đường thì chúng ta ngày nay sẽ không thể nào biết được dự báo thời tiết như thế nào, ngày mai là mưa hay nắng, có cơn bão nào sắp đổ bộ vào không. Thì Sputnik không phải trực tiếp làm những việc đó, nhưng chính vệ tinh này là ông tổ của mọi công nghệ kết nối mà chúng ta đang dùng trên điện thoại ngày nay. Mọi người có choáng ngợp với cái máy vòm kính được thiết kế từ năm 1939 đến năm 1954 này không? Kết cấu thép đang chéo hình ngôi sao này là đỉnh cao kỹ thuật của Liên Xô thế kỷ trước. Mọi thứ ở đây thật vĩ đại và mình cảm thấy là bản thân mình rất là nhỏ bé và mình có chút tự ti khi mà đứng đây á mọi người. Ở đây thì mọi người không chỉ có thể nhìn ngắm mà còn có thể tương tác với các công nghệ như là kiểu vừa học vừa chơi á, nên là không có gây cái cảm giác nhàm chán. Khi mà đến đây á, bạn sẽ thấy được cái sự vĩ đại của con người trước cái vũ trụ bao la. Từ những quả vệ tinh Sputnik bé nhỏ đầu tiên cho đến trạm vũ trụ Mir khổng lồ nặng hàng chục tấn là ngôi nhà đầu tiên của loài người giữa các vì sao. Tất cả đều hiện diện dưới máy vòm kính cao 60m này, và bạn sẽ học được cách các phi hành gia sinh hoạt nè, ăn uống trong tuyết kem đánh răng, hay thậm chí là đi vệ sinh trong môi trường không có trọng lực. Những điều tưởng chừng nhỏ nhặt nhưng lại là kết tinh của trí tuệ hàng ngàn nhà khoa học. Và nếu có dịp đến VDNK thì các bạn đừng bỏ qua nơi này nhé, bởi vì thật sự rất đáng để tham quan luôn. Kế bên Cosmos sẽ là một khu ăn uống với nhiều món lắm. Các bạn có thể vào đây để chống đói như mình nha. Và sau khi nạp năng lượng thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với một thủy cung nằm ngay trong VDNK luôn. Trước khi vào trong thì mọi người sẽ vẫn qua một cái lớp an ninh, sau đó thì đi gửi cái áo khoác rồi mới vào cái thủy cung. Thủy cung này có tên là Moscovarium. Giá vé lúc mà ở đi là 1.400 rúp một vé. Đây là thủy cung lớn nhất châu Âu nằm xa bờ biển. Bởi vì các thủy cung lớn thường sẽ nằm sát bờ biển để hút nước vào, còn thủ đô Moscow sẽ nằm sâu trong đất liền 1.000 km. Nên là các việc xây dựng và duy trì 25 triệu lít nước biển ở đây là một cái kỳ tích công nghệ. Ở nơi đây chứa 80 bể kính khổng lồ với hơn 12.000 sinh vật biển. Khác với các tòa nhà cổ kính xung quanh thì Moscovarium là biểu tượng của thế kỷ 21, bởi chỉ mới vào tháng 8 năm 2015 thì đích thân tổng thống Putin và thị trưởng Moscow đã đến cắt băng khánh thành này thôi. Để tạo ra nước biển giữa lòng Moscow thì mỗi tháng người ta phải nhập khẩu hàng trăm tấn muối biển chuyên dụng để pha vào nước ngọt. Thì Moscovarium nổi tiếng với các show diễn của cá heo, nhưng mà ngày mình đi thì lại không có xuất diễn. Nếu mà bạn nào có đi với trẻ nhỏ thì có thể vào đây tham quan nha, chứ thật ra thì theo cá nhân của mình thấy thủy cung ở đây không có lớn lắm đâu, đi có chút xíu là hết thôi. Nếu mà ai đã từng đi Sea Aquarium ở Singapore hay là Juromi ở Nhật Bản á, thì bước vào đây các bạn sẽ thấy hơi hụt hẫng một xíu, bởi vì ở đây không quá rộng, số lượng loài cá cũng không quá nhiều. Nhưng mà cũng phải hiểu cho nơi đây, vì như lúc đầu mình nói á, thì Moscow nằm giữa đất liền, cách biển rất là xa, nên là để vận hành một cái đại dương giữa cái thời tiết âm mấy chục độ là cực kỳ vất vả. Các bạn có thể cân nhắc về địa điểm này nhé.
Vào cuối ngày thì VDNK cũng lên đèn và mọi thứ ở đây rất là lung linh. Người Nga rất thích chơi trượt băng. Vào mùa đông ở các công viên, quảng trường khắp nơi ở nước Nga đều cải tạo thành sân băng. Thì sân băng ở VDNK cũng chính là một trong những sân băng nhân tạo lớn nhất nhì thế giới. Vì ở Nga mùa đông sẽ kéo dài 5 đến 6 tháng nên là với người Nga, trượt băng chính là cách duy nhất để họ lao ra ngoài để vận động cho nóng người và cũng như là tìm niềm vui trong cái lạnh cả chục độ. Chính vì thế mà trẻ con ở Nga biết trượt băng trước khi là biết giải toán, và cũng dễ giải thích tại sao là năm nào Nga cũng chính là bá chủ của thế giới về bộ môn trượt băng nghệ thuật ha. Bây giờ thì cũng trễ nên là mình sẽ đi về để ăn tối và nghỉ ngơi. Thật ra thì đi từ sáng đến giờ thì chỉ đi có mỗi khu VDNK này thôi, nhưng mà chân thỏ bây giờ nó cũng không còn cảm giác gì hết, cứ bước đi vậy thôi chứ thật ra là kiểu như là không còn là chân mình á. Con đường từ VDNK đến trạm metro cũng là một cái phấn đấu đến cuối ngày hôm nay rồi đó. Vì vậy mà tối nào mà về khách sạn á, mình cũng cảm thấy ngủ rất là ngon và không có còn biết lạ chỗ là gì luôn mọi người. Mình sẽ đi tàu điện ngầm để qua cái chỗ ăn tối nay, mà đúng là vẫn không khỏi choáng ngợp với những ga tàu điện ngầm ở Nga ha mọi người. Mỗi cái ga ở đây giống như là mỗi cung điện khác nhau á, hèn chi có những cái tour du lịch á, có chủ đề tham quan các nhà ga metro luôn. Tối nay thì mình sẽ ăn tối ở một khu food court nổi tiếng ở Moscow. Để đi du lịch tự túc ở Nga mà tiết kiệm á, là mình phải có một cái đôi chân khỏe, vì thật sự là đi đâu cũng đi bộ rất là nhiều. Đây là cái khu ẩm thực tên là Depot. Thì trước đây đó là một cái trạm tàu cổ kính được xây dựng từ thế kỷ 19. Thay vì phá bỏ thì người Nga đã cải tạo nơi này thành khu ẩm thực nổi tiếng của giới trẻ ngày nay. Ở đây thì có 75 gian hàng ẩm thực và 140 quầy chợ thực phẩm. Các bạn có thể đi tham quan xem thích ăn gì thì có thể ghé order và tự do lựa chọn bất kỳ bàn ăn nào mà mình muốn nha. Ở đây có đầy đủ các món ăn từ Á, Âu, Mỹ và cả món ăn Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc. Nhưng mà cũng chính vì quá nhiều á nên là đôi khi cũng tốn thời gian lựa, và mình cũng thấy hơi bất tiện do là menu đa số là tiếng Nga. Bởi vì ở đây quá nhiều quán nên là mình cũng vân vân không biết ăn gì. Giá ở đây thì cũng tạm ổn thôi chứ cũng không rẻ hay là mắc quá đâu. Đồ ăn thì theo mình là tạm được, mọi người có thể tham khảo khu ăn uống này nha. Còn giờ thì Thỏ sẽ về ngủ và hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai. Chào buổi sáng mọi người, hôm nay Thỏ sẽ đi đến một địa điểm mà hôm trước mình chưa kịp tham quan, đó chính là Điện Kremlin. Và đây mới chính xác là trái tim của nước Nga. Ở đây không chỉ là nơi làm việc của Tổng thống Putin mà là pháo đài sống, chứng kiến mọi thăng trầm của lịch sử nước Nga suốt 800 năm qua. Và để vào được Điện Kremlin thì mọi người sẽ phải bước qua vườn Alexander. Mọi người có biết không là ngay bên dưới chân Thỏ lúc này không phải là mặt đất mà là một dòng sông ngầm tên là nhà Glynaya. Dòng sông này đóng vai trò là hào nước bảo vệ phía tây của Điện Kremlin. Sau chiến tranh với Napoleon vào năm 1812 thì để xây dựng lại Moscow sạch đẹp hơn, người Nga đã nhốt con sông này vào đường ống ngầm dưới lòng đất dài 3 cây số và lắp đất lên trên để trồng hoa và trở thành công viên tuyệt đẹp như là ngày nay. Và để tham quan Điện Kremlin thì chúng ta sẽ vào mua vé tham quan. Она не Михаил, а Тузе. Giá vé lúc mà Thỏ đi sẽ là 1.100 rup. Bởi vì là người Trung Quốc đi du lịch đến Nga rất là nhiều nên là khi thấy Thỏ thì mọi người hiểu nhầm và chào là nỉ hảo. Nhưng mà mình đã giải thích mình là người Việt Nam và mọi người rất là nhiệt tình, vui vẻ chào đón mình. Ở đây có rất là nhiều đoàn du lịch và đoàn học sinh, sinh viên tham quan nên là chúng ta sẽ phải xếp hàng khá lâu để đi qua khu vực kiểm tra an ninh. Tòa tháp kiểm tra an ninh này có tên là tháp Kutafia. Cái tên gọi này ngày xưa ý chỉ một người phụ nữ ăn mặc lôi thôi, lượm thượm, và người ta gọi vậy vì ngày xưa cái tháp này trông là rất là cục mịch, không có sang trọng như là các tháp khác. Đây là tháp duy nhất còn sót lại của loại hình bắc cầu để bảo vệ cây cầu đi vào thành. Sau khi qua tháp trắng Kutafia, mọi người sẽ đi bộ trên một cây cầu nối vào tháp cao màu đỏ. Đây là cây cầu đá cổ nhất Moscow từ năm 1516 và còn tồn tại đến bây giờ. Ngày xưa nó bắc qua dòng sông Yelinaya ở vườn hoa Alexander mà khi nãy mình có giới thiệu, và đây từng là lối đi dành riêng cho sa hoàng và các sứ thần. Cái tháp màu đỏ kia chính là tháp Troitskaya, nó cao 80 m và trên đỉnh tháp chính là ngôi sao ruby màu đỏ. Ngôi sao này thì được thiết kế có thể xoay theo chiều gió như là trong chống đẩy để tránh bị gió bão quật gãy. Tầng hầm của tháp này ngày xưa từng là nhà tù khét tiếng vào thế kỷ 16-17. Năm 1812 khi chiếm được Moscow thì Napoleon đã đắc thắng cưỡi ngựa đi qua chính cái cổng này để vào chiếm Kremlin, nhưng mà cũng chính từ cái cổng này mà quân đội Pháp đã phải tháo chạy nhục nhã sau đó.
Nhiều người nghĩ là điện Kremlin chính là một cung điện, nhưng mà thật ra Kremlin trong tiếng Nga cổ có nghĩa là pháo đài nội đô. Đây còn là một thành phố thu nhỏ bao gồm nhà thờ, cung điện, kho báu, nghĩa trang hoàng gia và cả sân bay trực thăng. Chúng ta đang đứng ở cái nơi quyền lực nhất nước Nga suốt 8 thế kỷ qua. Thì tòa nhà màu vàng kia chính là cung điện Thượng viện, và ngay trong tòa nhà đó chính là nơi làm việc của tổng thống Putin. Ngày xưa vào thế kỷ thứ 12 thì chỗ này chỉ là một cái pháo đài gỗ dễ cháy, nhưng mà sau đó nó biến thành một pháo đài đá trắng, và cuối cùng là tường gạch đỏ sừng sững như bây giờ nhờ bàn tay của các kiến trúc sư người Ý. Vào năm 1812, khi mà Napoleon thua trận và rút khỏi Moscow, ông đã tức giận và ra lệnh đặt thuốc nổ để thổi bay điện Kremlin. Nhưng mà tuy nhiên một trận mưa lớn bất ngờ đổ xuống làm ướt cái ngòi nổ, và cộng với sự dũng cảm của người dân Moscow đã lao vào dập lửa, nên là chỉ một vài tòa tháp bị hư hại, phần lớn Kremlin vẫn đứng vững. Đến năm 1941, trong Thế chiến thứ hai, để tránh bị Đức Quốc xã ném bom, thì người Nga đã thực hiện một cú lừa ngoạn mục. Họ sơn vẽ tường thành Kremlin để biến nó trông giống như là dãy nhà chung cư bình thường. Lăng Lenin sẽ được ngụy trang thành một ngôi nhà gỗ. Nhờ vậy mà Kremlin gần như là nguyên vẹn đến ngày nay. Trong điện Kremlin thì có 3 nhà thờ chính, đó là nhà thờ Đức Mẹ lên trời, nhà thờ Truyền Tinh và nhà thờ Tổng lãnh Thiên thần. 3 nhà thờ quan trọng này gắn liền với vòng đời của Sa Hoàng, từ lúc mà lên ngôi đến cuộc sống hàng ngày và đến lúc an nghỉ. Đây chính là nhà thờ Đức Mẹ lên trời, là tòa lớn nhất với 5 mái vòm củ hành vàng và là nhà thờ quan trọng nhất nước Nga thời phong kiến. Tất cả các sa hoàng từ Ivan Bạo Chúa đến Nicholas II đều bắt buộc phải làm lễ đăng quang tại đây. Kể cả mà khi thủ đô chuyển về Saint Petersburg thì vua chúa vẫn phải lặn lội về đây để đội vương miện thì mới tính là hợp pháp. Nhà thờ chính này là biểu trưng cho sự cầu thị của người Nga khi mà năm 1327 nó được hoàn thành, đến năm 1472 thì xuống cấp và được cho xây dựng lại. Sau 2 năm thì công trình này đã bị đổ sập do động đất và kỹ thuật xây kém, nên là đại công tước Ivan III đã cho mời một cái kiến trúc sư người Ý sang để thiết kế và xây dựng, với yêu cầu là phải giữ nguyên cái dáng vẻ truyền thống của Nga. Kiến trúc sư người Ý đã áp dụng kỹ thuật phục hưng cho đào móng sâu tới 4,5 m và đóng hàng ngàn cọc gỗ xuống đất. Nhờ thế mà tòa nhà này đã đứng vững suốt 500 năm qua. Khi bước vào bên trong, mọi người sẽ thấy một cái bức tường tranh thánh cổ vẽ trên gỗ và dát vàng. Bức tường này thì cao 16 m, tương đương là tòa nhà 5 tầng. Còn bên phải chính là ngai vàng Monomarch. Chủ nhân của chiếc ghế này chính là vị vua khét tiếng Ivan Bạo Chúa. Vì là sa hoàng đầu tiên của nước Nga, ông không có chịu đứng chung hay là ngồi ghế thường với các quan lại, nên là đã ra lệnh làm riêng cái ngai vàng này và có mái che như là một ngôi đền và đặt ở vị trí trang trọng nhất. Dưới chân đế của ngai vàng chính là 4 con quái thú nằm phủ phục, nó nằm gạp xuống đất để đỡ lấy cái ngai vàng. Điều này có nghĩa là quyền lực của nhà vua có thể trấn áp được cả mãnh thú. Bổ sung thêm cho mọi người là người ta vẫn biết đến vua của nước Nga chính là sa hoàng, nhưng mà trước đời của Ivan Bạo Chúa, người đứng đầu nước Nga chỉ được gọi là đại công tước thôi. Nhưng mà đến năm 1547, khi mà Ivan Bạo Chúa lên ngôi, ông đã bảo rằng là không, ta không muốn làm công tước nữa, ta muốn làm hoàng đế. Thế là ông tự đặt ra danh hiệu sa hoàng và nâng cấp nước Nga từ công quốc trở thành một đế quốc ngang hàng với phương Tây. Vĩ đại là thế, nhưng mà năm 1812 nơi này đã từng chịu nỗi nhục khủng khiếp khi mà Napoleon chiếm Moscow, và ông ta đã chọn chính cái nhà thờ linh thiêng nhất này để làm chuồng ngựa. Lính Pháp đã đóng đinh vào các bức tranh thánh để treo mũ yên ngựa. Họ nung chải vàng bạc cướp được ngay trong thánh đường này. Nhưng mà cũng chính vào năm đó, quân đội Napoleon đã tháo chạy và người Nga đã cướp lại bạc đồng từ chiến lợi phẩm của người Pháp và cho đúc thành đèn chùm khổng lồ treo giữa nhà thờ để tạ ơn Chúa, và giờ đây nó lộng lẫy hơn bao giờ hết. Tiếp đến chúng ta sẽ đi tới nhà thờ Truyền Tinh. Nếu mà nhà thờ Đức Mẹ lên trời là nơi để vua đăng quang thể hiện quyền uy với lại thiên hạ, thì nhà thờ Truyền Tinh lại chính là nơi nhà vua trở về với chính mình và gia đình. Đây là nhà thờ tư gia dùng để làm lễ rửa tội cho các hoàng tử, công chúa mới chào đời, hay là nơi tổ chức lễ cưới hoàng gia, và cũng là nơi gia đình nhà vua cầu nguyện hàng ngày. Không khí bên trong tuy là nhỏ nhưng mà không có kém phần lộng lẫy. Bước vào đây thì mọi người sẽ cảm thấy ấm cúng bởi cái không gian nơi đây, và kèm theo là mùi của nến sáp ong nguyên chất rất là thơm và dễ chịu. Bên trong các nhà thờ không chỉ riêng ở đây, các bạn sẽ thấy các hòm thánh tích. Bạn nào mà theo đạo Công giáo ở Việt Nam thì chắc chắn là biết điều này.
vì cả bên Công giáo và Chính thống giáo đều có truyền thống lưu giữ xương cốt hay còn gọi là xá lợi của các vị thánh để tôn kính. Chỉ khác là ở Nga họ thường làm thành những cái hòm to như cái quan tài nhỏ như thế này. Cho bạn nào không nằm trong đạo thì các vị thánh không phải là huyền thoại mà họ là người trần mắt thịt. Họ sống một cái cuộc đời đức đạo và hy sinh vì đức tin, nên là sau khi họ qua đời, giáo hội đã xem xét và thấy họ quá xứng đáng để làm tấm gương soi sáng cho đời nên mới phong thành thánh. Các sa hoàng ngày xưa rất là thích sưu tầm các hòm thánh tích này đem về nhà thờ để tích đức và cầu mong sự bảo vệ cao nhất cho hoàng tộc. Dưới lớp kính này chính là kho bạc quốc gia ngày xưa để cất giữ vàng tài sản của các đại công tước Moscow thế kỷ 14-15. Có một cái câu chuyện thú vị gắn liền với nhà thờ này, đó là các bạn có thấy cái hiên với cái cầu thang đằng kia không? Thì theo luật lệ giáo hội Chính thống giáo Nga quy định đàn ông chỉ được lấy tối đa 3 đời vợ. Sa hoàng Ivan Bảo Chúa nổi tiếng là đa tình và sát vợ, nên là khi ông định lấy người vợ thứ tư thì bị giáo hội phản đối kịch liệt, nhưng mà cũng phải nể nang một chút và cho phép cưới. Nhưng mà các linh mục đã ra lệnh cấm cửa nhà vua, ông không được phép bước chân vào gian chính điện nhà thờ này để dự lễ như là người bình thường. Chính vì vậy mà Ivan Bảo Chúa đã cho xây dựng một cái hiên riêng để mỗi khi mà làm lễ thì vị vua quyền lực này phải đứng lủi thủi một mình ở ngoài cái hiên này, ghé tai nghe giảng kinh qua một cái cửa sổ. Và trạm dừng chân cuối cùng của cuộc đời một vị vua là nơi an nghỉ. Nhà thờ Tổng lãnh Thiên Thần là nghĩa trang hoàng gia nơi chôn cất tất cả các đại công tước và sa hoàng Nga từ thế kỷ 14 đến thế kỷ 17 trước khi mà Peter Đại Đế dời đô về Saint Petersburg. Khi bước vào trong thì không khí sẽ trầm lắng hơn hẳn. Các bạn sẽ thấy là hàng loạt khối đá hình chữ nhật xếp ngay ngắn trên sàn, thì đây chính là bia mộ thôi. Còn thi hài thì sẽ nằm sâu dưới lòng đất khoảng 2 mét ngay bên dưới khối đá. Có một điều trùng hợp tâm linh hay sao mà các file clip mình quay ở trong này đa số đều bị hỏng hết, chỉ còn lại những cái clip nhỏ này thôi. Ở đây thì có 54 ngôi mộ và mộ của Ivan Bảo Chúa sẽ nằm ở giữa cùng hai người con trai ở gian phụ nhà thờ. Bởi lẽ có hai giả thuyết cho rằng là thứ nhất là do ông phạm quá nhiều tội ác nên là không có xứng đáng nằm chung với các thánh vương, và giả thuyết thứ hai cho rằng là do lúc cuối đời ông đã xuống tóc đi tu nên phải chôn ở chỗ dành cho tu sĩ. Và trái ngược với hình ảnh mộ sa hoàng Ivan Bảo Chúa khá đơn giản thì bên trong nhà thờ có một hòm thánh tích được phủ vải đỏ, có vòm mái che lộng lẫy là lăng của hoàng tử Dmitry, con trai út của Ivan Bảo Chúa. Đây được xem là ngôi mộ thiêng nhất ở đây, bởi lẽ sau khi Ivan Bảo Chúa qua đời thì hoàng tử này đã chết với một vết cắt ngang cổ họng khi mới lên 8 tuổi. Chính quyền lúc đó kết luận rằng cậu bé bị lên cơn động kinh trong lúc chơi trò ném dao. Đó chỉ là một tai nạn, nhưng mà người dân Nga không tin và họ tin rằng cậu đã bị ám sát để tranh giành ngai vàng. Và vì không ai tin Dmitry chết do tai nạn nên dân chúng đồn rằng là cậu vẫn còn sống và khiêu khích tạo phản, mở ra thời kỳ đại loạn đen tối nhất lịch sử nước Nga. Cuối cùng để yên lòng dân thì giáo hội Nga đã phải khai quật mộ cậu bé và phong thánh cho cậu và đưa thi hài cậu về đây để thờ phụng. Từ đó mà người dân Nga tin rằng đây là một vị thánh trẻ thơ linh thiêng bảo hộ cho những đứa trẻ bất hạnh. Vậy là Thỏ đã tham quan xong 3 nhà thờ chính ở điện Kremlin, và một điều lưu ý đến mọi người là khi đến các nhà thờ ở Nga có một quy tắc bắt buộc là nam giới phải bỏ mũ cởi nón ra, còn nữ giới thì phải trùm khăn che đầu hay là đội nón len. Thôi thì nhập gia tùy tục, mọi người nhớ cái quy tắc này để không bị nhắc nhở nha. Và tiếp theo Thỏ sẽ giới thiệu đến mọi người một bộ đôi hoàn cảnh của điện Kremlin. Cả hai đều đạt được kỷ lục Guinness thế giới nhưng mà cả hai đều vô dụng và phế toàn tập luôn. Đầu tiên đó chính là thần công vua, nó được kỷ lục Guinness ghi nhận là khẩu thần công có đường kính nòng lớn nhất thế giới. Nó được đúc vào năm 1585, nặng 40 tấn, dài hơn 5 mét và nòng pháo rộng 89 xăng, gần 1 mét, đủ để con người chui lọt. Nhưng mà trong suốt 400 năm qua nó chưa từng bắn dù chỉ là một phát đạn nào. Nhiệm vụ chính của nó chỉ là nằm yên để dọa cho các sứ giả nước ngoài sợ chơi thôi. Các bạn có thể thấy là 4 quả đan sắt khổng lồ xếp đóng ngay trước mũi súng không? Nó là đạn pha ke nha, để trang trí cho vui thôi. Còn đây là người anh em của khẩu pháo bên kia. Đây là chuông vua, là quả chuông nặng nhất thế giới. Nó nặng hơn 200 tấn, nghĩa là nặng gấp 13 lần chuông của chùa Bái Đính ở Việt Nam mình. Nhưng mà số phận của nó còn nhỏ hơn cả khẩu pháo kia. Em này thì chưa kịp treo lên để kêu một tiếng nào thì đã bị nứt vỡ ra rồi. Bởi vì khi mà chuông vừa mới đúc xong thì ở Kremlin đã xảy ra một trận hỏa hoạn lớn và người dân hoảng loạn, thiếu kiến thức đã tạt nước lạnh vào để dập lửa. Thì nguyên lý vật lý cơ bản thôi, khi mà kim loại đang nóng gặp nước lạnh đột ngột thì làm nứt vỡ ra. Và chỉ riêng cái mảnh vỡ bé xíu ấy thôi á mà đã nặng gần hơn 11 tấn, bằng 2 con voi châu Phi cộng lại. Sau khi vỡ thì nó nằm chỏng chơi dưới hố suốt gần 100 năm, mãi sau này người ta mới trục vớt lên đặt vào chỗ này. Đúng là người Nga là bậc thầy tạo ra những thứ vĩ đại, còn dùng được hay không thì tính sao. Nếu mà có thời gian thì các bạn nhớ dạo khu vườn đối diện cái chuông này nha, cảnh ở đây rất là đẹp và thơ luôn. Khi mà đi dạo bên trong khuôn viên này, mọi người nhớ là chỉ đi đúng vạch nha, vì ở đây an ninh rất là nghiêm ngặt. Các chú lính gác có thể thổi còi nhắc nhở bạn nếu mà bạn đi sai. Bây giờ thì mình sẽ đi bộ đến chỗ ăn trưa hôm nay cũng nằm gần đây thôi.
Mọi người có thấy 4 chú ngựa đang phi nước đại trên mặt hồ này không? Thì đây chính là tác phẩm 4 mùa, tượng trưng cho sự trôi chảy của thời gian. Nhưng mà vì bây giờ là mùa đông nên là mặt hồ không có nước. Trên đường đi đến chỗ ăn tiện thể thì mình sẽ ghé ngang để quay cho mọi người xem ngọn lửa vĩnh cửu. Khu vực này là mộ chiến sĩ vô danh, đây là nơi tôn nghiêm nhất nước Nga để tưởng niệm hàng triệu người lính đã ngã xuống trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại mà không tìm thấy hay là không xác định được danh tính. Và chúng ta đang đứng trước ngọn lửa vĩnh cửu. Ngọn lửa cháy bập bùng ở giữa ngôi sao 5 cánh bằng đồng đó chưa bao giờ tắt dù chỉ là một giây nào kể từ khi nó được thắp lên từ năm 1967. Ngọn lửa này vẫn cháy mãi để sưởi ấm linh hồn các chiến sĩ và tượng trưng cho nỗi nhớ và lòng biết ơn không bao giờ quên của người Nga. Có một câu bất hủ của người Nga: tên anh là vô danh nhưng chiến công anh là bất tử. Mọi người có thắc mắc là tại sao gió có thổi, mưa có tạt, tuyết có rơi thì ngọn lửa ấy cũng không bao giờ tắt không? Bởi vì thật ra bên dưới ngôi sao 5 cánh đó là một hệ thống đánh lửa cực kỳ phức tạp, được chế tạo bởi các kỹ sư tên lửa vũ trụ của Liên Xô. Nó không chỉ có một vòi phun ga mà có tới 3 bộ đánh lửa hoạt động độc lập. Cả 3 bộ này luôn được nung nóng bằng dòng điện cao thế liên tục, nên là giả sử có một cơn gió cực mạnh thổi qua làm ngọn lửa bị ngắt thì luồng khí ga vẫn đang phun ra gặp ngay 3 cái lõi đang nóng kia sẽ ngay lập tức bùng cháy lại chỉ trong chưa tới 1 giây. Và bình thường khí ga chúng ta đun bếp ở nhà sẽ có màu xanh, nhưng mà ngọn lửa ở đây lại có màu cam. Đó chính là do các kỹ sư cố tình điều chỉnh tỷ lệ thiếu khí oxy. Khi mà ga mà cháy trong cái điều kiện thiếu khí thì nó sẽ tạo ra cái ngọn lửa màu cam và bập bùng mạnh như là mọi người thấy. Nhưng dù là vĩnh cửu đến mấy thì nó vẫn là máy móc và cần được bảo dưỡng. Mỗi tháng thì các chuyên gia khí đốt sẽ đến kiểm tra và bảo dưỡng lại. Nhưng mà để có được ngọn lửa không bao giờ tắt là không thể, nên là họ đã dùng một ngọn đuốc riêng đặc biệt để lấy lửa từ ngọn lửa vĩnh cửu này và chiết nó qua một cái đèn măng sông. Sau khi mà bảo dưỡng xong thì họ sẽ dùng chính ngọn lửa đã chiết khi nãy để châm lại vào đài tưởng niệm để đảm bảo là ngọn lửa này thật sự chưa bao giờ tắt về mặt tâm linh. Mình thấy là người Nga họ tinh tế trong từng cái việc làm của họ. Và nếu có dịp đến đây và mỗi tiếng một lần đúng cái giờ chẵn như là 9 giờ nè, 10 giờ, 11 giờ, các bạn sẽ thấy được lễ đổi gác diễn ra. Trưa nay thì mình sẽ ăn trưa tại một quán vẫn là phong cách Stolovoya tự chọn, dễ ăn mà còn được thưởng thức các món Nga. Đây là chuỗi nhà hàng Mumu, cũng khá nổi tiếng vì ngon và bình dân. Tiếng Nga thì mọi người sẽ nghĩ là Mimi nhưng mà thật ra nó là Mumu nha. Nếu mà có thời gian trước khi đi du lịch đến Nga tự túc thì bạn nên học qua các bảng chữ cái tiếng Nga thì sẽ giúp mọi người dễ nhận biết được nhiều thứ. Bởi vì tiếng Nga thì đúng thật là rất là khó, nhưng mà học sơ các bảng chữ cái thì không tốn nhiều thời gian, chừng 1 ngày thôi là có thể thuộc rồi. Nhiều món ở đây mình thấy ngon và giá ok thì mình lấy thôi chứ cũng không rành về tên những món này lắm đâu. Phần ăn hôm nay của mình hết 1.532 rup. Sau khi ăn no nê thì mình sẽ xuống lòng đất để đi tàu đến trường đi học thôi. Giỡn vậy thôi chứ tầm cỡ mình thì không thể nào vào học nổi ngôi trường này đâu các bạn. Nó là một ngôi trường danh giá nhất nước Nga. Để vào được ngôi trường này thì bạn phải nằm trong giới tinh hoa của trí tuệ. Nếu mà là học sinh Nga thì họ phải có điểm thi tốt nghiệp quốc gia gần như là tuyệt đối và kỳ thi riêng khắc nghiệt nhất cả nước. Còn nếu là học sinh quốc tế như là du học sinh Việt Nam thì bạn phải là học sinh giỏi quốc gia hoặc thủ khoa, á khoa của các trường đại học lớn ở Việt Nam và được nhà nước cử đi học. Nếu ở Mỹ có Harvard, ở Anh có Oxford thì ở Nga có MGU là viết tắt của Đại học Tổng hợp Quốc gia Moscow Lomonosov. Khuôn viên trường này rất là lớn, đi bộ từ metro vào cũng mất khoảng 20 phút á. Các tòa nhà bình thường nằm trong khuôn viên này đều là đại bản doanh riêng của các khoa không học trong cái tòa nhà chính như là khoa vật lý nè, khoa hóa học, và tòa nhà cao cao đằng xa kia chính là tòa nhà chính của Đại học Tổng hợp Quốc gia Moscow Lomonosov. Ngôi trường này đã được thành lập vào năm 1755 nhưng mà tòa nhà kia thì chỉ mới xây dựng vào năm 1949, là một trong 7 tòa nhà thời Stalin. MGU được ghi nhận là tòa nhà đại học cao nhất thế giới. Bây giờ thì mới có 4 giờ rưỡi mà trời đã tối như vậy rồi đó mọi người. Mùa đông ở Nga
Nga ban ngày ít hơn ban đêm nên là trời tối rất là nhanh. Trước tòa nhà là bức tượng của nhà bác học Mikhail Lomonosov, là cha đẻ của ngôi trường này. Ở Hà Nội cũng có một cái ngôi trường cấp 3 mang tên ông. Thì Lomonosov có xuất thân là một cái ngư dân nghèo ở vùng cực Bắc. Năm 19 tuổi, ông đã bỏ nhà và đi bộ hơn 1000 cây số để đến Moscow tìm con chữ, tương đương là từ Hà Nội đến Nha Trang mình á. Ông là một thiên tài, là nhà khoa học. Chính ông là người đầu tiên phát hiện ra sao Kim có bầu khí quyển. Ông đưa ra định luật bảo toàn vật chất trước cả phương Tây, và ông nghiên cứu về điện, nhiệt, địa chất. Ông còn là nhà văn, người đã cải tạo ngôn ngữ Nga, và ông còn là một họa sĩ nghệ nhân làm tranh khảm rất là đỉnh. Thời của ông thì chỉ có con quý tộc mới được đi học, nhưng chính ông đã dùng uy tín của mình để thuyết phục nữ hoàng cho thành lập ngôi trường này và phải mở cửa cho cả con em thường dân, miễn là họ có tài năng. Tòa nhà này có hơn 5000 căn phòng. Người ta tính rằng là nếu như mà bạn dành mỗi ngày để ở một căn phòng khác nhau thì sẽ mất tới 14 năm để ở hết các căn phòng ở đây. Tổng chiều dài các hành lang bên trong tòa nhà là 33 cây số. Sinh viên ở đây đùa rằng là nếu mà đi học mà bỏ quên vở ở căn phòng á thì coi như là nghỉ học luôn, vì quay về lấy là hết giờ. Bên trong tòa nhà này có đầy đủ mọi thứ để giúp sinh viên và giáo sư tập trung nghiên cứu mà không ngại thời tiết mùa đông khắc nghiệt. Có giảng đường, thư viện, ký túc xá, bưu điện, rạp chiếu phim, hay thậm chí là có cả một đồn cảnh sát riêng ở trong đó luôn. Đây là công trình vĩ đại nhất thế kỷ 20. Đằng sau vẻ đẹp lộng lẫy này là mồ hôi và cả máu của hàng vạn tù nhân Đức đã xây dựng nó trong thời kỳ Xô Viết. Có một cái tin đồn cho rằng là dưới tầng hầm của tòa MCU còn có một cái hệ thống metro mật của chính phủ, dùng để sơ tán các nhà khoa học đầu ngành khi mà có chiến tranh hạt nhân xảy ra. Và Thỏ thấy rất là nhỏ bé thật sự khi mà đứng đây, bởi không chỉ là vì cái tòa nhà này quá cao mà vì cái bóng của những người từng học ở đây quá lớn. Nơi đây đã sản sinh ra những thiên tài và có tới 13 người đạt giải Nobel, chủ yếu là vật lý, hóa học. Cựu tổng thống Gorbachev cũng từng học ở ngôi trường này, và cũng có các huyền thoại ở Việt Nam cũng xuất thân từ ngôi trường này, như là chủ tịch tập đoàn FPT ông Dương Gia Bình cũng từng sống và học tập trong tòa nhà này ở khoa toán cơ. Chính cái tư duy toán học logic tại MCU đã giúp ông đặt cái nền móng cho đế chế công nghiệp FPT sau này. Hay là huyền thoại của ngành vật lý Việt Nam, giáo sư viện sĩ Nguyễn Văn Hiệu, người từng giữ chức viện trưởng Viện Khoa học Việt Nam, cũng là học trò xuất sắc nhất từng học tại khoa vật lý MCU. Và biết đâu những bạn sinh viên đang có mặt trong ống kính của Thỏ sau này sẽ là một người thay đổi thế giới thì sao? Thì đó là con nhà người ta, còn giờ quay về với con nhà mình nè, là Thỏ sẽ quay về ăn tối và nghỉ ngơi thôi. Mới có 5 giờ mấy thôi mà tao nói trời tối thui như là 7-8 giờ tối rồi, và cái khung cảnh này hơi buồn hen. Đi bộ một ngày khá là nhiều rồi nên là tối nay mình sẽ ăn tối ở trung tâm thương mại gần khách sạn. Đây là chuỗi cửa hàng Teramok bán món bánh xèo Nga. Teramok thì có hầu hết ở khắp nơi, mọi người chỉ cần vào app Gnet Map mà mình đã hướng dẫn ở tập 1 để xem cửa hàng gần nha, và xem menu được ở trên app luôn. Mọi người chụp hình cái món mà mình muốn ăn và đưa cho nhân viên thôi. Bánh xèo Nga có rất là nhiều nhân, mọi người cứ dịch trên menu trên app á và chọn cái nhân mà mình muốn ăn. Tổng phần ăn của mình hôm nay hết 1000 rất khá là rẻ và ngon, mọi người có thể tham khảo nha. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem đến phút này. Hành trình khám phá nước Nga của Thỏ xin tạm dừng tại đây. Hẹn mọi người vào những video tiếp theo trong chuỗi 23 ngày khám phá nước Nga vĩ đại của Thỏ nhé. Trong tập tiếp theo, Thỏ sẽ đến một vùng ngoại ô của Moscow, cùng tham quan bảo tàng đồ chơi của Nga, cùng gặp những người bạn Nga hiếu khách tại chợ lưu niệm nổi tiếng ở Moscow. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, đăng ký kênh và để lại một comment bên dưới để tạo động lực cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ các tập tiếp theo của mình.